Chào mừng các bạn đến với Suy Ngẫm Channel. Đây là nơi mà bạn có thể tìm thấy những bài audio ngắn gọn, sâu sắc, mang đến cho bạn những giá trị cuộc sống, những điều bổ ích và giúp bạn suy ngẫm về bản thân, cuộc sống xung quanh. Hôm nay Suy Ngẫm Channel sẽ mang đến cho quý thính giả một bài viết có tựa đề là Lão Tử dạy 3 bài học lớn, người biết lĩnh hội dễ tạo nên cơ nghiệp, tiền tài và phú quý, đua nhau kéo về. 3 triết lý nhân văn dưới đây của Lão Tử tạo ảnh hưởng sâu sắc đối với nhiều thế hệ ở ngàn đời và có thể thay đổi tư tưởng của nhiều người. Là người sáng lập ra đạo gia, Lão Tử có ảnh hưởng sâu sắc đến sự phát triển của triết học Trung Quốc. Cốt lõi trong tư duy của ông là phép biện chứng đơn giản, lưu lại trong Đạo Đức Kinh. Trong cuốn này, Lão Tử dùng từ đạo để giải thích về sự phát triển biến hóa của vạn vật trong vũ trụ. Những triết lý về cuộc sống của ông trong cuốn sách khiến người đời và hậu thế phải nghiêng mình khâm phục. Dưới đây là 3 bài học lớn ở đời mà hậu thế cần lĩnh hội để hiểu sâu về cuộc đời. 1. Biết đủ thường đủ. Lão Tử và triết lý về sự hài lòng trong cuộc sống hiện đại. Trong thế giới hiện đại, nơi mà sự giàu có và thành công thường được đo bằng vật chất và địa vị, lời dạy của Lão Tử về biết đủ mang một ý nghĩa đặc biệt sâu sắc. Câu nói nổi tiếng của ông trong Đạo Đức Kinh, họa mạc đại ư bất tri túc, cửu mạc đại ư dục đắc, cố tri túc, thường túc hĩ, có thể được hiểu là không có tai họa nào lớn hơn không biết đủ, không có tội lỗi nào lớn hơn ham muốn có được. Vì vậy, biết đủ là đủ, luôn luôn là đủ. Lời dạy này không chỉ đơn thuần là một lời khuyên về sự tiết chế, mà còn là một triết lý sâu sắc về hạnh phúc và sự hài lòng trong cuộc sống. Lòng tham, nguồn gốc của đau khổ. Lão Tử cho rằng đại đa số những người gặp thống khổ và phiền não đều bắt nguồn từ chính lòng tham ở bên trong. Trong xã hội tiêu dùng ngày nay, chúng ta liên tục bị bombarded bởi quảng cáo và thông điệp khuyến khích chúng ta mua sắm, tiêu dùng và tích lũy nhiều hơn. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn của ham muốn. Chúng ta càng có nhiều, chúng ta càng muốn có nhiều hơn. Sự truy cầu vật chất không ngừng này tạo ra áp lực to lớn lên chúng ta. Chúng ta làm việc nhiều giờ hơn, hy sinh thời gian dành cho gia đình và bạn bè, và thậm chí đánh đổi sức khỏe của mình để kiếm thêm tiền và mua thêm đồ đạc. Tuy nhiên, sự thỏa mãn mà chúng ta nhận được từ những thứ này thường chỉ là tạm thời. Ngay sau khi chúng ta đạt được một mục tiêu, chúng ta lại đặt ra một mục tiêu mới, cao hơn. Biết đủ, chìa khóa của hạnh phúc. Lão Tử cho rằng hạnh phúc thực sự không đến từ việc sở hữu nhiều hơn, mà từ việc biết đủ với những gì mình có. Khi chúng ta học cách hài lòng với những gì mình đang có, chúng ta sẽ giải phóng bản thân khỏi vòng luẩn quẩn của ham muốn và áp lực. Chúng ta sẽ có thời gian và năng lượng để tập trung vào những điều thực sự quan trọng trong cuộc sống, như sức khỏe, các mối quan hệ và sự phát triển cá nhân. Biết đủ không có nghĩa là chúng ta phải sống một cuộc sống khắc khổ hoặc từ bỏ mọi ham muốn. Nó đơn giản có nghĩa là chúng ta cần nhận thức được những gì chúng ta thực sự cần và phân biệt chúng với những gì chúng ta chỉ đơn thuần là muốn. Khi chúng ta có thể làm được điều này, chúng ta sẽ có thể đưa ra những lựa chọn sáng suốt hơn về cách sử dụng thời gian, tiền bạc và năng lượng của mình. Áp dụng triết lý biết đủ trong cuộc sống hiện đại. Trong thế giới hiện đại, việc áp dụng triết lý biết đủ có thể là một thách thức, nhưng nó không phải là không thể. Dưới đây là một số cách để chúng ta có thể áp dụng triết lý này vào cuộc sống hàng ngày của mình. Thực hành lòng biết ơn. Dành thời gian mỗi ngày để suy ngẫm về những điều bạn biết ơn trong cuộc sống. Điều này sẽ giúp bạn tập trung vào những gì bạn có thay vì những gì bạn thiếu. Đơn giản hóa cuộc sống. Xem xét lại những gì bạn sở hữu và loại bỏ những thứ không cần thiết. Điều này sẽ giúp bạn giảm bớt sự lộn xộn và tập trung vào những điều quan trọng. Thiết lập giới hạn. Học cách nói không với những cam kết và yêu cầu không phù hợp với giá trị và mục tiêu của bạn. Tìm kiếm niềm vui trong những điều đơn giản. Tận hưởng những khoảnh khắc nhỏ trong cuộc sống, như một tách trà ngon, một cuộc trò chuyện với người bạn thân, hoặc một buổi đi dạo trong công viên. Trao dồi sự phát triển cá nhân. Đầu tư thời gian và năng lượng vào việc học hỏi, phát triển kỹ năng và mở rộng hiểu biết của bạn. Điều này sẽ mang lại cho bạn sự thỏa mãn lâu dài hơn so với việc tích lũy vật chất.
Triết lý biết đủ của Lão Tử mang đến một thông điệp mạnh mẽ về hạnh phúc và sự hài lòng trong cuộc sống. Trong một thế giới đầy cám dỗ và áp lực, việc học cách hài lòng với những gì mình có và tập trung vào những điều thực sự quan trọng là chìa khóa để đạt được sự bình an nội tâm và hạnh phúc đích thực. Như Lão Tử đã nói, biết đủ là đủ, luôn luôn là đủ. 2. Biết người là khôn, biết mình là sáng suốt. Hành trình soi dọi nội tâm theo đạo đức kinh. Trong xã hội hiện đại, nơi mà những giá trị vật chất và thành công bên ngoài thường được đề cao, chúng ta thường bị cuốn vào vòng xoáy của cuộc sống, quên đi việc lắng nghe và thấu hiểu bản thân. Tuy nhiên, Lão Tử, một trong những nhà tư tưởng vĩ đại nhất của Trung Quốc, đã nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc biết mình trong hành trình sống một cuộc đời ý nghĩa và viên mãn. Tri nhân giả trí, tự tri giả minh. Biết người là khôn, biết mình là sáng suốt. Câu nói này của Lão Tử, trích từ chương 33 của Đạo Đức Kinh, chứa đựng một thông điệp sâu sắc về sự tự nhận thức và phát triển bản thân. Nó khẳng định rằng, dù việc hiểu biết người khác có thể mang lại lợi ích và sự khôn ngoan, nhưng việc hiểu rõ bản thân mới là chìa khóa dẫn đến sự sáng suốt và thành công đích thực. Vì sao hiểu mình lại khó hơn hiểu người? Chúng ta thường dành nhiều thời gian và năng lượng để quan sát, đánh giá và cố gắng hiểu người khác. Chúng ta phân tích hành vi, suy nghĩ và động cơ của họ, hy vọng có thể dự đoán và kiểm soát các tình huống. Tuy nhiên, khi nói đến việc hiểu bản thân, chúng ta lại thường gặp khó khăn. Có nhiều lý do cho điều này. Thứ nhất, chúng ta thường có xu hướng nhìn nhận bản thân một cách chủ quan dựa trên những niềm tin, giá trị và kinh nghiệm cá nhân. Điều này có thể dẫn đến sự tự lừa dối và thiếu khách quan. Thứ hai, chúng ta thường sợ phải đối mặt với những điểm yếu, khuyết điểm và những mặt tối của bản thân. Chúng ta có thể cố gắng che giấu hoặc phủ nhận chúng, khiến việc tự nhận thức trở nên khó khăn hơn. Tầm quan trọng của việc biết mình. Theo Lão Tử, việc biết mình không chỉ là hiểu rõ về tính cách, sở thích và khả năng của bản thân, mà còn là nhận thức sâu sắc về những suy nghĩ, cảm xúc và động cơ bên trong. Nó là khả năng nhìn nhận bản thân một cách trung thực và khách quan, chấp nhận cả những điểm mạnh và điểm yếu. Việc biết mình mang lại nhiều lợi ích quan trọng. Nó giúp chúng ta ra quyết định sáng suốt hơn. Khi hiểu rõ bản thân, chúng ta có thể đưa ra những quyết định phù hợp với giá trị, mục tiêu và khả năng của mình. Chúng ta sẽ ít bị ảnh hưởng bởi những áp lực bên ngoài hoặc những mong đợi không thực tế. Xây dựng mối quan hệ lành mạnh. Hiểu rõ bản thân giúp chúng ta giao tiếp hiệu quả hơn, thể hiện cảm xúc một cách chân thành và xây dựng những mối quan hệ dựa trên sự tôn trọng và thấu hiểu lẫn nhau. Phát triển bản thân toàn diện. Khi nhận ra những điểm mạnh và điểm yếu của mình, chúng ta có thể tập trung vào việc phát huy tiềm năng và khắc phục những hạn chế, từ đó phát triển bản thân một cách toàn diện. Tìm kiếm hạnh phúc và sự bình an nội tâm. Hiểu rõ bản thân giúp chúng ta sống một cuộc sống chân thực và ý nghĩa, theo đuổi những điều thực sự quan trọng và tìm kiếm hạnh phúc từ bên trong. Âm dương và sự cân bằng nội tâm. Trong triết học Trung Hoa, âm và dương là hai khái niệm quan trọng, đại diện cho hai mặt đối lập nhưng bổ sung cho nhau của vạn vật. Âm tượng trưng cho sự tĩnh lặng, thụ động, mềm mại và nội tâm, trong khi dương tượng trưng cho sự năng động, chủ động, cứng rắn và ngoại tại. Lão Tử cho rằng, cuộc sống hiện đại thường khiến chúng ta quá tập trung vào những hoạt động bên ngoài, thuộc về cực dương như công việc, thành công và vật chất. Điều này có thể dẫn đến sự mất cân bằng nội tâm và xa rời bản chất thật của mình. Do đó, Đạo Đức Kinh khuyến khích chúng ta trau dồi cực âm là nội tâm bên trong của bản thân. Điều này có nghĩa là dành thời gian để lắng nghe cảm xúc, suy nghĩ và trực giác của mình, tìm kiếm sự yên tĩnh và tĩnh lặng trong tâm hồn. Làm thế nào để biết mình? Hành trình biết mình là một quá trình liên tục và không ngừng nghỉ. Dưới đây là một số cách để bạn có thể bắt đầu. Thiền định và thực hành chánh niệm. Thiền định và chánh niệm giúp chúng ta tập trung vào hiện tại, quan sát những suy nghĩ và cảm xúc của mình mà không phán xét. Đây là một công cụ hữu ích để tăng cường sự tự nhận thức và kết nối với nội tâm. Viết nhật ký. Viết nhật ký là một cách tuyệt vời để khám phá những suy nghĩ và cảm xúc sâu kín của bản thân. Nó giúp chúng ta nhìn lại những trải nghiệm,
rút ra bài học và hiểu rõ hơn về những động cơ và giá trị của mình. Tìm kiếm sự phản hồi từ người khác. Đôi khi, chúng ta cần sự giúp đỡ từ người khác để nhìn nhận bản thân một cách khách quan hơn. Hãy tìm kiếm sự phản hồi từ những người bạn tin tưởng, những người có thể cho bạn những lời khuyên chân thành và xây dựng. Đọc sách và học hỏi từ những người khác. Đọc sách và tìm hiểu về tâm lý học, triết học và những lĩnh vực liên quan có thể giúp chúng ta mở rộng hiểu biết về bản thân và thế giới xung quanh. Học hỏi từ những người thành công và có kinh nghiệm sống cũng là một cách để chúng ta rút ra những bài học quý giá. Sống một cuộc sống chân thực. Hãy can đảm sống theo những giá trị và đam mê của mình. Từ bỏ những điều không còn phù hợp và theo đuổi những mục tiêu thực sự có ý nghĩa với bạn. Thắng nhân giả hữu lực, tự thắng giả cường. Thắng người là người có sức mạnh, thắng mình là người mạnh thực sự. Câu nói này của Lão Tử nhấn mạnh tầm quan trọng của việc chiến thắng bản thân, vượt qua những giới hạn và trở ngại nội tại để đạt được sự phát triển và thành công đích thực. Trong cuộc sống, chúng ta thường bị cuốn vào những cuộc cạnh tranh và so sánh với người khác. Chúng ta cố gắng chứng tỏ bản thân, vượt qua người khác để đạt được sự công nhận và thành công. Tuy nhiên, Lão Tử cho rằng chiến thắng thực sự nằm ở việc chiến thắng chính mình. Chiến thắng bản thân có nghĩa là vượt qua những nỗi sợ hãi, những thói quen xấu, những suy nghĩ tiêu cực và những giới hạn tự áp đặt. Nó đòi hỏi sự kỷ luật, kiên trì và lòng can đảm để đối mặt với những thử thách và không ngừng nỗ lực để hoàn thiện bản thân. Khi chúng ta chiến thắng bản thân, chúng ta sẽ trở nên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn và có khả năng đối mặt với bất kỳ khó khăn nào trong cuộc sống. Chúng ta sẽ không còn bị ràng buộc bởi những giới hạn của bản thân và có thể đạt được những thành tựu vượt xa sự mong đợi. Trong thế giới đầy biến động và phức tạp ngày nay, việc biết mình là một hành trình không thể thiếu để tìm kiếm sự bình an, hạnh phúc và thành công đích thực. Lời dạy của Lão Tử trong Đạo Đức Kinh nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc lắng nghe nội tâm, trau dồi sự tự nhận thức và chiến thắng bản thân. Hãy dành thời gian để khám phá và hiểu rõ bản thân, chấp nhận cả những điểm mạnh và điểm yếu và không ngừng nỗ lực để hoàn thiện bản thân. Khi chúng ta biết mình, chúng ta sẽ có thể sống một cuộc sống chân thực, ý nghĩa và tràn đầy niềm vui. Biết người là khôn, biết mình là sáng suốt. Một câu nói ngắn gọn nhưng chứa đựng một thông điệp sâu sắc về hành trình phát triển bản thân và tìm kiếm hạnh phúc đích thực. Hãy để lời dạy của Lão Tử soi sáng con đường của bạn, giúp bạn khám phá và tỏa sáng từ bên trong. 3. Biết chịu thiệt, chưa chắc đã là thiệt. Triết lý sâu sắc từ Lão Tử và ứng dụng trong cuộc sống hiện đại. Sự sâu sắc trong triết lý biết chịu thiệt chưa chắc đã là thiệt. Trong triết lý của Lão Tử, câu nói vật hoặc tổn chi nhi ích hoặc ích chi nhi tổn hàm chứa một bài học sâu sắc về sự biến đổi không ngừng của vạn vật và sự cân bằng âm dương trong vũ trụ. Nó nhắc nhở chúng ta rằng trong cuộc sống không phải lúc nào được cũng là được, mất cũng là mất. Đôi khi những gì chúng ta cho là mất mát, thiệt thòi lại có thể mang lại lợi ích lâu dài, và ngược lại, những gì chúng ta cho là lợi ích trước mắt có thể dẫn đến tổn thất về sau. Cân bằng âm dương, chìa khóa của sự hài hòa. Theo triết học phương Đông, mọi sự vật hiện tượng đều tồn tại hai mặt đối lập, âm và dương. Âm dương luôn biến đổi, tương tác và bổ sung cho nhau để tạo nên sự cân bằng và hài hòa. Cân bằng âm dương không chỉ là trạng thái lý tưởng của vũ trụ mà còn là mục tiêu mà con người nên hướng tới trong cuộc sống. Khi chúng ta quá chú trọng vào một mặt, ví dụ như quá tham lam, quá ích kỷ hoặc quá bảo thủ, chúng ta sẽ phá vỡ sự cân bằng âm dương, dẫn đến những hậu quả tiêu cực. Ngược lại, khi chúng ta biết cách dung hòa âm dương, biết đủ, biết mình, biết chịu thiệt, chúng ta sẽ tạo ra sự ổn định và phát triển bền vững. Ứng dụng triết lý biết chịu thiệt trong cuộc sống. Trong các mối quan hệ, biết chịu thiệt không có nghĩa là để người khác lợi dụng, mà là biết đặt mình vào vị trí của người khác, biết thông cảm và chia sẻ. Khi chúng ta sẵn sàng nhường nhịn, tha thứ và giúp đỡ người khác, chúng ta sẽ xây dựng được những mối quan hệ tốt đẹp, tạo dựng lòng tin và sự tôn trọng. Điều này sẽ mang lại cho chúng ta nhiều cơ hội và sự hỗ trợ trong cuộc sống. Trong công việc, đôi khi chúng ta cần chấp nhận làm những việc không được công nhận ngay, hoặc hy sinh một phần lợi ích cá nhân để hoàn thành mục tiêu chung.
Tuy nhiên, những sự hy sinh này không phải là vô ích. Chúng sẽ giúp chúng ta tích lũy kinh nghiệm, kỹ năng và uy tín, tạo nền tảng vững chắc cho sự thành công lâu dài. Trong phát triển cá nhân, để phát triển bản thân, chúng ta cần không ngừng học hỏi và rèn luyện. Điều này đòi hỏi chúng ta phải chấp nhận những thử thách, khó khăn và thất bại. Tuy nhiên, mỗi lần vượt qua một thử thách, chúng ta sẽ trở nên mạnh mẽ và trưởng thành hơn. Những trải nghiệm này sẽ giúp chúng ta khám phá tiềm năng của bản thân và đạt được những thành tựu lớn hơn. Những câu chuyện và ví dụ về biết chịu thiệt. Câu chuyện về người nông dân và con ngựa. Một người nông dân bị mất con ngựa. Hàng xóm đến chia buồn, nhưng ông chỉ nói, biết đâu lại là điều tốt. Vài ngày sau, con ngựa trở về, còn dẫn theo một đàn ngựa hoang. Hàng xóm đến chúc mừng, nhưng ông lại nói, biết đâu lại là điều xấu. Con trai ông bị ngã gãy chân khi đang cưỡi một con ngựa hoang. Hàng xóm lại đến chia buồn, ông vẫn nói, biết đâu lại là điều tốt. Ít lâu sau, chiến tranh xảy ra, tất cả thanh niên trong làng đều phải ra trận, chỉ trừ con trai ông. Câu chuyện này cho thấy rằng, trong cuộc sống, mọi việc đều có thể thay đổi, không có gì tuyệt đối tốt hay xấu. Khi gặp khó khăn, thay vì than vãn, chúng ta nên bình tĩnh chấp nhận và tìm kiếm cơ hội trong đó. Câu chuyện về Nelson Mandela. Nelson Mandela đã dành 27 năm trong tù vì đấu tranh chống phân biệt chủng tộc ở Nam Phi. Tuy nhiên, ông không hề oán hận hay tuyệt vọng. Ông đã sử dụng thời gian trong tù để học tập, rèn luyện và chuẩn bị cho ngày trở lại. Khi được trả tự do, ông đã trở thành Tổng thống Nam Phi và lãnh đạo đất nước bước vào kỷ nguyên mới của hòa bình và hòa giải. Câu chuyện của Nelson Mandela cho thấy rằng, ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất, chúng ta vẫn có thể lựa chọn thái độ tích cực và biến nghịch cảnh thành thuận lợi. Sự kiên trì, lòng dũng cảm và tinh thần hy sinh của ông đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên thế giới. Ví dụ về Warren Buffett. Warren Buffett, một trong những nhà đầu tư thành công nhất thế giới, nổi tiếng với triết lý đầu tư dài hạn và thận trọng. Ông không chạy theo những xu hướng nhất thời hay đầu tư vào những lĩnh vực mà ông không hiểu rõ. Thay vào đó, ông tập trung vào việc tìm kiếm những công ty có nền tảng vững chắc và tiềm năng tăng trưởng lâu dài. Triết lý đầu tư của Warren Buffett có thể được xem là một ví dụ về biết chịu thiệt. Ông sẵn sàng bỏ qua những cơ hội kiếm lời nhanh chóng để đạt được lợi nhuận ổn định và bền vững trong dài hạn. Biết chịu thiệt. Trong thời đại công nghệ 4.0. Trong thời đại công nghệ 4.0, khi mà mọi thứ đều diễn ra với tốc độ chóng mặt, chúng ta càng cần phải ghi nhớ triết lý biết chịu thiệt của Lão Tử. Đừng để bị cuốn vào vòng xoáy của sự cạnh tranh và so sánh. Đừng để bị cám dỗ bởi những lợi ích trước mắt mà đánh mất giá trị cốt lõi của bản thân. Hãy dành thời gian để lắng nghe nội tâm, hiểu rõ bản thân và những gì mình thực sự muốn. Hãy xây dựng những mối quan hệ chân thành, giúp đỡ người khác và đóng góp cho cộng đồng. Hãy kiên trì theo đuổi mục tiêu của mình, ngay cả khi gặp khó khăn và thất bại. Triết lý biết chịu thiệt chưa chắc đã là thiệt của Lão Tử là một bài học quý giá về sự cân bằng, hài hòa và phát triển bền vững. Nó nhắc nhở chúng ta rằng, trong cuộc sống, không có gì là tuyệt đối, mọi thứ đều có thể thay đổi. Khi chúng ta biết cách dung hòa âm dương, biết đủ, biết mình và biết chịu thiệt, chúng ta sẽ tạo ra sự ổn định và hạnh phúc cho bản thân và những người xung quanh. Mệnh do kỳ lập, phúc tự kỳ cầu. Số phận của mỗi người do chính bản thân mình tạo ra, hạnh phúc cũng do chính mình tìm kiếm. Hãy sống một cuộc sống ý nghĩa, biết cho đi và chia sẻ, và bạn sẽ nhận lại được nhiều hơn những gì bạn đã cho đi. Tóm lại, biết đủ, hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều, mà từ việc biết đủ với những gì mình có. Tham lam chỉ dẫn đến khổ đau và bất mãn. Biết mình, hiểu rõ bản thân là chìa khóa để thành công và hạnh phúc. Chiến thắng bản thân còn quan trọng hơn chiến thắng người khác. Biết chịu thiệt, đôi khi chịu thiệt lại là cách để đạt được lợi ích lớn hơn về sau. Sự cân bằng và hài hòa mới là mục tiêu cuối cùng. Hy vọng bài chia sẻ có ích đối với bạn. Hãy nhấn theo dõi và chia sẻ để lan tỏa những điều tốt đẹp bạn nhé.